Hello các bạn. Hôm nay Kinh Mẹo Hay xin phép được trao đổi về cái phép tính khai căn bậc hai các bạn, ở cái mức độ là cơ bản thôi. Thì hôm nay Kinh Mẹo Hay sẽ hướng dẫn cái cách để khai căn nó cơ bản nhất, ít ra nó có cái cơ sở để giúp các em ít nhiều tìm được cách khai căn bậc hai của một số. Rồi, để khai căn cho thuận lợi thì chúng ta sẽ cho các em học cái bảng bình phương nha các bạn. Đây, cái bảng bình phương là cái bảng này các bạn. Một bình phương bằng một. Những cái này thực ra thì các em nó biết rồi, nhưng cái hay của nó là ở cái chỗ nó giúp chúng ta xác định được cái số bình phương đơn giản hơn. Một bình phương bằng 1, hai bình phương bằng 4, ba bình phương tức là 3 nhân 3 bằng 9, 4 bình phương bằng 16, 5 bình phương chúng ta để riêng nó bằng 25, và cái này là trường hợp đặc biệt. Tới số 6 chúng ta ghi ngay dưới số 4, 6 bình phương bằng 36. Số 7 ghi ngay dưới số 3, 7 bình phương bằng 49. Số 8 ghi ngay dưới số 2, 8 bình phương bằng 64. Số 9 ghi ngay dưới số 1, 9 bình phương bằng 81. Như vậy thì chúng ta thấy rõ một điều này nè, đối với các số nguyên dương tự nhiên đó thì các số bình phương chỉ có mấy cái đuôi như sau: đuôi 1, đuôi 4, đuôi 9, đuôi 6 và đuôi 5 thôi. Không có số bình phương có đuôi là 2, 3, 7. Đó là cái bí mật đầu tiên của cái khai căn. Ở đây còn lại 5 số, và chúng ta xác định, ghi cách này thì chúng ta xác định nè, số 1 nó đi với số 9. Tất cả những số bình phương mà có đuôi là 1 thì cái số đơn vị của nó là hoặc là 1 hoặc là 9 thôi. Tất cả những số bình phương có cái hàng đơn vị là 4 thì hoặc số đơn vị của nó là 2 hoặc là 8. Rồi tương tự như vậy, số bình phương mà nó có đuôi hay số đơn vị là 9 thì số khai căn của nó hoặc là 3 hoặc là 7. 3 nó đi với 7, 2 đi với 8, 1 đi với 9, 4 đi với 6. Còn những số bình phương mà có đuôi là 5 thì chắc chắn số khai căn của nó sẽ là 5. Đây gọi là bảng bình phương, và khi nhớ cái này thì các em sẽ rất dễ dàng trong các cái phép tính khai căn. Chúng ta ví dụ chúng ta có cái phép tính là 5, 7, 6, khai căn bậc hai của cái số này. Như vậy bước 1 chúng ta dễ dàng xác định cái số đơn vị của cái phép khai căn này chỉ có hoặc là 4 hoặc là 6 thôi. 4 lần 4 16, 6 lần 6 36. Cho nên chúng ta xác định được số đơn vị rồi. Rồi, tiếp theo chúng ta xét cái số đầu tiên. Số 6 này chúng ta xét rồi. Tiếp theo bước 2 chúng ta xét cái số đầu tiên. Đó, số này. Thì dựa vào bảng bình phương hồi nãy chúng ta thấy, nếu 2 bình phương là nó bằng 4 và 3 bình phương thì nó bằng tới 9. Như vậy số 5 ở giữa này nè là nó nhỏ hơn 3 bình phương mà nó lớn hơn 2 bình phương, thì rõ ràng chúng ta phải chọn số nhỏ, chọn số 2 này nè. Chứ nếu chúng ta chọn số 3 thì cái số mà là khai căn ra nó sẽ lớn hơn cái số này, do đó không phù hợp. Từ cái bước 2 này chúng ta sẽ chọn là cái số hàng chục sẽ là số 2. Thì bước 3 thì từ cái số 2 này nè thì chúng ta lấy số 2 đó nhân với số tự nhiên kế tiếp sau nó, tức là nhân 3 bằng 6. Đó, thì chúng ta lấy số 6 tìm được này, chúng ta so sánh với số 5. Nếu nó lớn hơn 5 thì chọn số nhỏ, tức là giữa 4 và 6 này nè của bước 1 chúng ta sẽ chọn 4. Đó, còn nếu nó nhỏ hơn 5 đó thì chúng ta chọn số lớn.
tức là chọn số 6. Đó, thì ở đây rõ ràng là nó lớn hơn 5. Kết quả bằng 6 nó lớn hơn 5. Cho nên chúng ta sẽ chọn số 4. Như vậy rõ ràng ở bước 2 thì chúng ta có số 2 và bước 3 chúng ta có số 4. Vậy kết quả của căn bậc 2 5, 7, 6 sẽ bằng 24. Đó, cách khai căn là như vậy. Đây, chúng ta kiểm tra phép tính 24 nhân 24 bằng 5, 7, 6. Kết quả chính xác ha. Rồi tiếp theo chúng ta xét thử một cái ví dụ nữa. 4 chữ số. Ví dụ như chúng ta có một cái con số là 2401. Bây giờ khai căn, tìm căn bậc 2 của nó này, cho nó bằng bao nhiêu. Đó, thì rõ ràng bước 1 chúng ta xác định ngay. Đó, số đơn vị sẽ là 1 hoặc 9. Chúng ta loại trừ hết tất cả các số khác, vì số đuôi của con số này là của dãy số này là 1. Chúng ta xác định ngay hàng đơn vị sẽ là 1 hoặc 9. Thứ hai, chúng ta xét hai con còn lại. Ở đây chỉ có thể là 4 hoặc 5. Nếu 4 bình phương thì nó bằng 16, mà 5 bình phương thì nó bằng tới 25. Đó, chính do vậy thì ở đây chúng ta xác định cái bước 2 này sẽ là số 4. Số 4. Tiếp theo, chúng ta dùng bước 3 để tính toán coi nên chọn 1 hoặc 9. Bước 3 sẽ dùng con 4 này nhân với số thứ tự, nhân với số tự nhiên liền kề sau nó, tức là số 5. 4 lần 5 bằng 20. Lấy 20 so với 24, rõ ràng nó nhỏ hơn 24. Khi nó nhỏ hơn 24, buộc chúng ta phải chọn số lớn. Tại vì nó còn thừa nè, nó còn thừa mấy trăm nữa, thành ra phải chọn số lớn. Như vậy chúng ta sẽ chọn số 9. Và kết quả của cái phép bình phương này, chúng ta sẽ có kết quả là 4, 9. Chúng ta thử nha. Lấy 49 nhân 49 sẽ bằng đây 2401. Kết quả chính xác. Rồi, tiếp theo chúng ta thử làm một cái dạng toán đặc biệt để xem nó có đúng cái quy trình không, đúng cái công thức không. Ví dụ chúng ta có cái dãy số là 4, 2, 2, 5. Đó, thì bước 1 xác định luôn, không có lựa chọn 1, 2 gì, số lớn số nhỏ gì nữa, xác định luôn cái số đơn vị sẽ có là 5, đúng không ạ? Rồi bước tiếp theo chúng ta chỉ xác định số 42 này thì mấy bình phương là được thôi. Như vậy chỉ có hai con số. 6 lần 6 là 36, còn 7 lần 7 49. Như vậy 7 lớn hơn 42 không được, thành ra chúng ta chỉ chọn được số 6. Và cũng không phải lựa chọn gì thêm nữa, xác định được ngay căn bậc 2 của 4225 sẽ là 65. Cực kỳ đơn giản phải không ạ? Cho nên những cái số mà căn bậc 2 mà có số 5 cuối là xác định rất là nhanh. Đây, lấy 6 5 nhân 6 5 bằng 4225. Rất là rõ ràng. Đó. Vậy ví dụ chúng ta thử thêm một cái bài toán đặc biệt này coi nó có ra, nó có dễ không. Thử một bài 2025 coi nó có đơn giản không. Đó, thì rõ ràng con số đầu tiên chúng ta cũng xác định được là hàng đơn vị của số cần tìm sẽ là 5, và tìm thêm số trước thôi. Thì xét con 20 này chúng ta thấy rất là rõ phải không ạ? Nếu 4 bình phương sẽ bằng 16, 5 bình phương bằng 25. Như vậy không thể chọn 5 được, chỉ chọn 4 bình phương thôi. Và chúng ta có kết quả là 4. Và khai căn 2025 chúng ta sẽ có kết quả là 45. 45.
Đây, chúng ta thử kiểm tra nha. 45 nhân 45 bằng 2025. Rồi, đó là khai căn đối với số nguyên dương. Tiếp theo chúng ta thử khai căn của một cái số thập phân coi được không, bằng cái phương pháp vừa rồi. Đó, ví dụ chúng ta có một cái phép toán là 43,56. Chúng ta sẽ thử khai căn số này coi nó bằng cái gì. Đó, thì bước 1 chúng ta cũng dự đoán ha. Vì đuôi của nó là 6 thì chỉ duy nhất có 2 số phù hợp thôi. Thứ nhất là 4, thứ hai là 6. Chỉ có 2 số đó phù hợp thôi, 4 hoặc 6. Và bước thứ hai chúng ta tính toán cái số khảo sát là 43. Như vậy thì chỉ có 2 số có thể chọn phù hợp với số 43 này. Một là 6 nhân 6 bằng 36, hai là 7 nhân 7 bằng 49. Rõ ràng bước 2 chúng ta sẽ chọn 6. Đến đây thì bắt đầu phép tính nó dễ rồi. Nghĩa là khai căn bậc 2 của số 43,56 này, 56 này nè. Nó một là nó số 6,4, hai là số 6,6. Vậy thôi. Như vậy chúng ta chỉ cần nhân một số thôi. Các em nó chỉ cần chọn và nhân một số thôi thì nó sẽ biết nên chọn 4 hay 6. Ví dụ như 6,4 này nhân 6,4 này thì các em nó sẽ có kết quả là 40,96. Cho nên nó không hợp. Đó, buộc phải chọn là 6,6. Cho nên căn bậc 2 của 43,56 này nó sẽ là 6,6. Đó, cái này các em nó nhân nhẩm vào là nó thấy ngay là không khớp rồi. Chuyển 4 này qua 6,8 mà nhân cho 6 là bằng 40,8. 40,8 cộng với là 4 lần 4 là 0,16 nữa, nó ra là 40,96. Đó, 48 cộng với 16 là ra 40,96. Nó không có trùng được cái số này. Đó, còn cái này nè, 6,6 cộng 0,6 này là 7,2. 6 lần 7 đã 42 rồi. Và thêm cái 2 nhỏ đó cộng vô là chúng ta thấy gần bằng 43 là nó phù hợp. Cho nên chọn 6,6 sẽ chính xác. Đó, cái này nhẩm sơ thôi, không cần nhẩm chính xác thì cũng đoán được là 6,4 hay 6,6. Rồi, chúng ta thử kiểm tra kết quả nha. 6.6 nhân 6.6 sẽ bằng đây 43,56. Như vậy thì với cái phương pháp này, với phương thức này, chúng ta cũng sẽ dễ dàng khai căn được các cái số thập phân. Đó, ví dụ hay là số 20,25. Ví dụ vậy thì mấy số này còn đơn giản nữa ha. Đó, 25 thì chắc chắn chúng ta sẽ có số đơn vị là 5. Và 20 thì một là 4, hai là 5, mà 5 lần 5 25, 4 lần 4 16, cho nên rõ ràng là bước thứ hai chúng ta chọn phết 4. Vì ở đây có phẩy cho nên kết quả nó sẽ bằng 4,5. Chúng ta thử 4,5 nhân 4,5 sẽ bằng 20,25. Rồi, hy vọng rằng cái bảng bình phương và cái phép khai căn này sẽ giúp cho các cháu học toán căn tốt hơn, học toán khai căn, toán bình phương là tốt hơn, không có còn ngán sợ nó nữa. Video hôm nay đến đây xin phép kết thúc. Cảm ơn các bạn đã xem và trao đổi ý kiến với kênh Mẹo Hay. Cảm ơn rất là nhiều. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong video lần sau. Bye bye.